Xin chào toàn thể các bác. Em làm clip này cho anh Nguyễn Đức Long ở địa chỉ thôn Quảng Hợp, xã Quảng Sơn, huyện Đắk Cri Long, huyện tỉnh Đắk Nông. Một cái bộ đầu cánh chân vịt anh ấy sử dụng cho cái máy cắt cỏ. Đây là cái đầu ống cần 28 và ti 9 khía. Đây một bộ đầy đủ của nó sẽ có bao gồm là đầu thân này, một bộ dụng cụ để chúng ta tháo lắp này và một chiếc cánh. Đó, cánh bằng hợp kim nhôm, cánh 3 lá 18 cm. Các bác chỉ việc tháo cái đầu của máy cắt cỏ của các bác ra và các bác gắn cái đầu này vào là sử dụng được luôn. Đấy. Bác nào có nhu cầu mua cái bộ đầu cánh chân vịt chạy thuyền này thì hãy liên hệ qua bên em với số điện thoại 0966 606 822.